Thuê nhà ở Mỹ thì có khác gì so với ở Việt Nam? Mời mọi người đi tham quan nhà mình nha. Hôm nay chúng mình mới chuyển vào nhà mới. Nhà mình có 3 phòng ngủ và 2 phòng tắm. This area will be for our scooters. Đây là phòng ngủ của hai bạn nam. Phòng này rộng nhất, có nhà vệ sinh riêng bên trong nên rất là tiện. Tổng cộng nhà mình có 4 người, có mình, một chị nữa và hai bạn nam. Ban đầu tụi mình cũng muốn tìm toàn nữ để ở cùng cho dễ, nhưng cuối cùng không tìm được ai nên là đành ghép nhóm thế này. Trời ơi, mình thích nhất là cái phòng quần áo siêu to khổng lồ này. Chắc kê thêm vừa một cái giường luôn quá. Phòng khách thì rất là rộng, nhưng mà chắc tụi mình cũng không mua thêm sofa hay trang trí gì thêm cho tiết kiệm chi phí. Còn đây là phòng của mình. Phòng cũng nhỏ xinh thôi, nhưng bị mỗi cái là ngay sát đường cái nên rất là ồn. Còn đây là tủ quần áo trong phòng mình. Nhỏ hơn hẳn so với tủ của hai bạn kia, chắc chưa được một nửa quá. Không biết có đủ để mình để hết quần áo không nữa. Mình sẽ treo quần áo ở trên móc này. Còn ở dưới thì mình sẽ để vali và giày dép. Đối diện phòng của mình là phòng của một chị nữa. Hai chúng mình dùng chung phòng tắm. Ở đây thì chủ yếu là dùng bồn tắm và vòi sen thì cố định, nên nếu không quen thì sẽ thấy hơi bất tiện. Nhưng được cái là sàn sẽ không bị ướt và trơn trượt. Wow, this is big. Quy trình thuê nhà ở đây thì khá là phức tạp, chứ không phải mình được xem nhà, chốt rồi ký được hợp đồng luôn. Trước tiên mình phải làm hồ sơ xin thuê này, trong đó họ yêu cầu ghi đầy đủ thông tin cá nhân, bao gồm thu nhập. Kiểu họ sẽ xem xét xem là mình sẽ có khả năng trả tiền thuê nhà hay không. Rồi còn kiểm tra cả lý lịch này, và cả lịch sử tín dụng nữa. Mình cũng phải chờ 1 tuần thì mới biết kết quả. Thuê nhà ở đây thì chỉ bao gồm một số đồ cơ bản thôi. Ví dụ như máy rửa bát này, tủ lạnh, lò vi sóng, máy rửa bát, máy điều hòa, máy giặt và máy sấy. Những thứ này đã có sẵn nên khi chuyển đến là dùng được luôn, chứ không phải lo sắm thêm. Còn những đồ như là bàn ghế hay là giường tủ thì mình phải tự mua. Mình thì cũng chưa sắm sửa gì cả, kịp mua mỗi cái giường. Căn hộ mình thuê có 3 phòng ngủ và 2 phòng tắm. Tiền thuê là 2.600 mỗi tháng, đã bao gồm phí dịch vụ. Mình và chị mỗi người có phòng riêng nên mỗi đứa sẽ trả 700 đô. Còn hai bạn nam thì mỗi người sẽ trả 600 đô. Tiền điện và tiền nước với cả tiền wifi thì cũng không nhiều, chắc chưa đến 100 đô mỗi người. Trong này là máy giặt và máy sấy. Có cửa đóng lại nên là đỡ ồn, không ảnh hưởng đến sinh hoạt chung. Vì ở Mỹ, đặc biệt là chung cư, thì tường khá là mỏng, cách âm cực kém. Còn trong này là để thùng rác cho đỡ mùi. Ready to unboxing? Ready. Anyway you want. Because we need to. Xem nhà xong, giờ đến đoạn lắp giường. May quá, giờ mình order tới kịp lúc chuyển vào nhà mới luôn. Giường này mình mua hơn 100 đô, đã bao gồm thuế và phí ship. Giường này thì dài tầm 2 mét và rộng 1,4 m. Nói chung là nằm một mình thế này thì là quá thoải mái rồi. Combo cả đệm nữa thì là vào tầm gần 200 đô. Yeah. I don't know the way yet. I don't know where to start. You want to do it yourself or you want to help? Can you help me? Sure. How to assemble all these pieces together? Lúc mới tìm nhà thì mình 4 đứa con gái ở chung thôi cho thoải mái.
Nhưng mà không tìm được người nên cuối cùng thuê cùng hai bạn nam này. Mới đầu mình cũng hơi sợ vì chưa thuê nhà kiểu này bao giờ. Nhưng trộm vía là cả hai bạn này đều lành hiền. Bạn này là người Indo, còn một bạn nữa là người Peru. Với cả mỗi người có một phòng riêng nên cũng thoải mái. Chỉ dùng chung bếp và phòng khách thôi nên không ảnh hưởng gì cả. À, gọi là hai bạn thôi chứ hai bạn này đều hơn tuổi mình. Nhưng cái gì cũng có hai mặt. Trong nhà có con trai thì cũng có cái lợi. Ví dụ như vụ lắp giường này, nếu để mình một mình lắp chắc đến sáng mai vẫn chưa xong. May có các bạn giúp, vừa nhanh vừa đỡ mệt hơn hẳn. You do like time lapse or is it? No, it's a normal video. Giường thì có hướng dẫn và đánh số từng chi tiết, nên chỉ cần sắp xếp theo thứ tự là xong, không quá khó. Chỉ tốn thời gian một chút thôi. You know that? Mm-hmm. What? Which one? Everybody. Yeah, what? Wow. Cool. You guys can have a party. Not sure about that, but Can you Indonesian food? I think there will be like Indonesian month or Indonesian day. Yeah, I mean, in Sparta we all celebrate something like that. Today is Colombian Day, right? A couple days ago it's like a Mexican Day. Eating already. Really? Complain. Chúng mình vẫn đang lắp giường mà hai bạn kia đã ăn tối rồi. Perfect. Sau 3 tiếng thì cuối cùng mình cũng có giường rồi. Hết lo đêm nay phải ngủ dưới đất. You what? Can you carry it? Lắp giường xong là 8 giờ rồi, bây giờ mình mới được ăn tối. May là còn đồ ăn từ hôm trước chứ không phải chờ order đồ nữa. Chỉ cần quay lên là ăn thôi. Yo, wait for my food, bro. Yo, can I go with you? Yeah. Oh, yeah. Yo, you're not the only one who's starving. Me too. Cơm với cà tím xào tỏi. Không ngon đâu nhưng phải ăn cố. Mình ăn cơm đây, bye bye mọi người nha.